sao bác sĩ? Thì tôi nghĩ đến là phải thực hiện là cháu bị thì anh nên về nhà cháu báo lại cho cơ quan chức năng để người ta vào cuộc làm rõ nguyên nhân. Có gì em sẽ đi báo cơ quan chức năng ngay. Chào đồng chí nhé. Giới thiệu mấy đồng chí, đây là cảnh sát hình sự. Sáng tôi nhận được báo của anh, bây giờ chúng tôi đến để điều tra. Hình như là hiện trường này bị xáo trộn. Có ở nhà không? Các anh là ai vậy? Tôi hình sự, tôi đến điều tra một số việc. Anh có phải anh Minh và chị Lan không? Vâng, đúng rồi. Tôi nói chị lên trụ sở lấy được khai về một số việc tôi cần làm việc. Cháu bị làm sao hả bác sĩ? Sau khi là thăm khám cho bệnh nhân thì và làm các cái xét nghiệm thì tôi đánh giá tình trạng của cháu không có gì nghiêm trọng quá. Tuy nhiên cháu là sau khi xét nghiệm xong thì cháu dính một loại mê, thì tôi nghĩ đến là không phải thực hiện là cháu bị, thì anh nên về nhà anh trình báo lại chỗ cơ quan chức năng để người ta vào cuộc điều tra làm rõ nguyên nhân. Tình trạng của cháu thì về nhà nghỉ ngơi là được. Vâng, may quá. Thế em cũng cảm ơn bác sĩ. Có gì em sẽ đi báo cơ quan chức năng ngay. Cháu đỡ rồi. Cháu đỡ rồi, chú không cần cắm cháu đâu. Cháu thật mệt. Chú không mệt đâu, con cứ nghỉ ngơi đi, chú cõng con một lúc nữa là về đến nhà rồi. Dạ. Cháu đỡ mệt hơn chưa? Cảm ơn cháu tôi. Thế em còn nhớ là ai cho cái gì con không? Cho con ăn cái gì không? Cô Lan đến lấy nước cho con uống. Tôi biết ngay là bà ta mà. Người thân cháu. Thế bây giờ cháu thấy khỏe hẳn rồi đúng không? Để chút nữa chú đưa đi mua quần áo mới nhé. Rồi mới để đi học. Cháu có thích không? Có. Từ sáng đến giờ xảy ra nhiều chuyện quá. Đấy. Mà cháu cũng chưa được ăn gì. Để chú pha một ít sữa đậu cho cháu ăn uống nhé.
Uống sữa cháu. Thôi rồi, cẩn thận nó bỏng nhé. Đây chú để đây nhá, uống hết nhá. Vâng. Cháu ở đây ngoan uống hết sữa đi, xong rồi nghỉ ngơi. Để chú đi làm ít việc, tranh thủ làm ít việc. Trong lúc cháu nghỉ ngơi, xong rồi chiều chú đưa cháu lên trường, được không? Cẩn thận bỏng nhé con nhé. Chào đồng chí nhá. Giới thiệu mấy đồng chí, đây là cảnh sát hình sự. Sáng tôi nhận được báo án của anh, bây giờ chúng tôi đến để điều tra. Vâng, mời các anh vào lán. Hình như là hiện trường đã bị xáo trộn. Chào xuống đây chú hỏi cái này. Và Hay chú cháu ra ngoài kia đứng chờ chú lúc để tôi lấy một ít hình ảnh để làm bằng chứng. Vâng. Tôi ít hình ảnh để lấy lại hiện trường. Anh tường thuật lại sự việc cho tôi đi. Báo cáo đồng chí là lúc mà tôi đi ra ngoài ấy, để đi xem cột nhà thì lúc quay về thì thấy bé Bảo Trâm đã ngất ra đấy rồi. Thì bên cạnh thì có một cái chai nước cơ, mà với lại bánh kẹo nữa, mà khi mà tôi quay trở về là tôi về là không thấy đâu nữa. Cháu có nhớ là ai cho cháu uống nước không? cháu nhớ là cô Lan đến để lấy nước cho cháu. Cô Lan bảo là nước mát lắm, là cô Lan vừa đi ghe. Đấy, báo cáo đồng chí cũng là như thế. Báo cáo đồng chí, tôi đã chụp xong hiện trường. Thế tôi xin phép nhé. Vâng. Thế, có gì anh cứ báo cho tôi. Vâng. Để báo nhanh nhé, để tôi đến điều tra nhanh nhất có thể cho gia đình. Vâng, rất cảm ơn anh, các anh đã rất là quan tâm đến chú cháu chúng tôi. Đấy, là chúng tôi đỡ lo lắng. Thế thì các anh về cẩn thận nhé. Có gì là em sẽ báo thêm cho. Chào anh nhé, chào đồng chí nhé. Tôi xin phép. Lần sau ấy, con mà thấy cái người con phụ nữ đây nữa ấy, đến gần á, là không được cho đến gần nữa nhá, cho gì không được ăn, nghe chưa? Hôm qua là chú cháu mình đã hứa với thầy giáo là đi nộp hồ sơ, nốt hồ sơ để hôm nay nhập học rồi. Đấy, giờ việc học rất là quan trọng, không được chậm trễ. Nếu cháu khỏe rồi thì chú cháu mình đi mua quần áo mới, sau đó là đến trường thôi, nộp hồ sơ.
con thích bộ này. Con tựa này mình yêu này. Thích kiểu kẻ này nhá. Cái này nhá. Cái này thì con vừa hơn. Cái kia sợ hơi ngắn. Đây này, áo. Cái kia cô. Áo của con đấy Đấy áo là kiểu cái này này. nhá. Quần áo thì Đây này, con này. Áo này thì nó mới hợp với bọn này. Không thể áo chỉnh già kia thì nó lại không hợp. như căn bản đấy. Ừ, bé thích cái này không? À. Đấy, đi học luôn. Đẹp luôn. Mặc luôn đi. Luôn. Luôn Thấy không? đặt cái mắt cho con. Em lấy con này. Đây con. Ừ. Nào chị lại ra đây nhá. Bây giờ lên trường cố gắng học hành tốt nhá. Vâng ạ. Đấy, thầy giáo cũng yêu ái cho rồi. Yêu ái cho rất nhiều ấy. Thì bây giờ cố gắng học tốt để mai kia thành người có ích. Vâng, cháu sẽ học hành thật tốt để mai kia giúp chú đỡ vất vả. Chú cảm ơn con đã nghĩ cho chú. Nhưng mà chú chỉ cần con chăm ngoan học giỏi để có tương lai mai sau hơn là chú vui rồi. Thế là thầy. Chào 246, mời 246 ạ. Dạ vâng. Em đến nộp cái hồ sơ thiếu hôm trước thầy bảo. Để xem nhé. Em đầy đủ hồ sơ chưa? Giấy khai sinh này. Và hồ sơ của em là đầy đủ đấy. Vâng. Thế là tình hình là đầu năm học thì em sẽ học tại lớp này. Vâng. Bây giờ thầy sẽ phân cho cháu ngồi ở bàn đầu này cùng với bạn Trang. Bạn Trang là lớp trưởng, bạn ấy có học lực giỏi, cho nên là thầy sẽ phân em ngồi gần bạn Trang để giúp đỡ em đến sau có người dìu dắt tốt hơn. Em ngồi ở bàn này, còn bạn Trang ngồi bên kia. Lần trước thì gia đình cũng trình bày về hoàn cảnh của cháu, thì cháu cũng thuộc về gia đình hoàn cảnh khó khăn, thì chúng tôi cũng căn cứ vào các quy định của nhà nước thì đã lập danh sách em vào đối diện được có
có sự hỗ trợ của nhà nước về chi phí học tập cũng như là miễn giảm các học phí cũng một số cái loại tiền khác. Em rất cảm ơn thầy và phía nhà trường. Không có gì đâu, đây là trách nhiệm của nhà trường thôi. Em cảm ơn thầy. Đấy thì lấy bảo trâm ở đây thì cố gắng học hành nhé, đừng có đi chạy ra ngoài của trường nhé. Chú bây giờ cũng lấy nó ít nghiệp thì đến lúc nào chú lại nói vấn đề nhé. Em cảm ơn thầy. Rất là nhiều thầy. Và tốt nhất. Nơi này để hoang phế nhiều năm, cỏ mọc nhiều quá. Bây giờ mình muốn dựng nhà thì đầu tiên mình phải dẫy hết cỏ đã. Cũng sắp muộn rồi, sắp đến giờ đi đón Trâm rồi. Bây giờ mình sẽ đi kiếm một chút đồ ăn để tôi nấu cơm.
Hôm nay thế nào? Học vui chú. Vui không? Dạ có. Chú ơi, hôm nay cháu học được nhiều kiến thức mới. Với thầy cũng giao nhiều bài tập. Thôi cháu đi học đây. Cháu ngoan lắm. Cứ chịu khó học như thế nhá. Đây để tí chú đi nấu cơm cho cháu ăn. Dạ. Cháu cứ học bài đi. Vâng. Đây ngồi đây. Đi học cho nó mát. Dạ. Có ở nhà không? Các anh là ai vậy? Tôi bị hình sự. Tôi đến điều tra một số việc. Anh có phải anh Minh với chị Lan không? Vâng, đúng rồi. Tôi mời anh chị lên trụ sở lấy lời khai về một số việc. Chú ơi, Ơi, hôm nay bạn Trang dạy con học bài. Bạn Trang giỏi lắm. ừ. Chú ơi, con đi ăn cơm đấy. Con ếch con ạ. Hôm nào chú đi bắt ếch về nấu cho con ăn nhé. Chú ơi, thịt ốc sóc xong rồi chú. Sắp chín rồi con ạ. Con ơi, dọn sách đi chuẩn bị ăn cơm thôi.
Ăn cơm thôi con. Dạ. Để con nước kéo ốc để chỉ dạy con nhé. Đây, đây thì cái que này. Đấy. Đẩy cái nắp của nó ra. Đấy, xong rồi vặn nó ra thế này nhé. Vặn vào nửa kim đồng hồ. Đấy, hiểu chưa? Đây, lấy cho con này. Con ăn đi. Nhớ nhá, đi học thì có người lạ mà hỏi mà cho kẹo là không ăn đâu nhá. Ở trong trường với thầy cô đừng ra ngoài nhá. Thế hôm nay ở trên trường con có gặp được nhiều bạn mới không? Dạ có. Các bạn có tốt không? Dạ có. Bạn Trang lúc nãy con bảo là bạn học giỏi lắm à? Vâng. Thế thầy giáo xếp cho bạn ngồi cạnh con để giúp đỡ con đấy. Bởi vì con đi học là muộn. Cho nên nhiều cái kiến thức là chưa kịp học. Thì các bạn phải phổ cập lại cho con. Đấy. Cứ nghe lời thầy giáo. Đấy, thầy giáo tốt cũng xin cho con được xét được học bổng thôi. Không phải mất tiền nộp vào trong nhà trường. Nhà trường thì hỗ trợ hết. Vì do là hoàn cảnh. Thế cho nên phải cố gắng mà học thôi. Để có tương lai. Nhá. Đấy, con ăn nhiều vào. Đây, rau này cũng ngon, tốt cho sức khỏe lắm đấy. Rau rừng đấy. Con xin đúng ăn nhiều vào nhé để có sức khỏe chú. Cháu cũng thế, nhiều để có sức học nhé. Vâng.